Và một đêm tháng 9 năm 2009, trong căn nhà nhỏ ấm cúng ở khu Bison, tiểu bang Illinois, Hoa Kỳ, một gia đình 6 người từ từ chìm vào giấc ngủ sau một ngày làm việc mệt nhọc. Đối với họ, đó chỉ là một buổi tối bình yên như bao ngày khác. Những đứa trẻ được đưa vào giường, những lời chúc ngủ ngon vang lên đầy yêu thương, và mọi người yên tâm đón chờ một ngày mới. Thế nhưng, không một ai trong gia đình biết rằng bình minh sẽ không bao giờ đến nữa, bởi một kẻ mang ý đồ đen tối đã lẻn vào nhà trong màn đêm tĩnh mịch. Những gì xảy ra sau đó là một vụ thảm án tàn bạo khiến cả khu vực rúng động, được gọi bằng cái tên vụ thảm sát ở Bison. Thảm kịch này kinh hoàng đến mức ngay cả những điều tra viên dày dặn kinh nghiệm cũng phải sửng sốt trước cảnh tượng mà họ chứng kiến. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi câu chuyện ngày hôm nay nhé. Câu chuyện xảy ra tại khu dân cư Bison, thị trấn Oran, quận Logan, nép mình giữa trung tâm của tiểu bang Illinois. Bison chỉ có khoảng 200 cư dân, khiến nơi đây giống như một vùng quê yên tĩnh bị lãng quên, bao quanh bởi đất nông nghiệp và những ngọn đồi thoai thoải. Và trung tâm câu chuyện của chúng ta là hai gia đình, nhà Tree và nhà Constant. Cả hai đều coi Bison là quê hương của họ vào cuối những năm 1990. Trước tiên, hãy cùng tìm hiểu về Rick Tree. Ông được biết đến với tinh thần làm việc chăm chỉ và thái độ không bao giờ bỏ cuộc. Thời gian đầu sự nghiệp, ông làm việc cho công ty xây dựng của cha dượng ở Lincoln, Illinois. Đây là thị trấn gần nhất có đầy đủ các tiện nghi thiết yếu như trường học, siêu thị, nhà hàng và thậm chí cả một sân bay nhỏ. Đó là nơi mà người dân từ các thị trấn nhỏ hơn thường đến khi họ cần giải quyết công việc. Cha dượng của Rick là cụ ông Perch và mẹ của ông cụ, bà Judy, cũng sống ở Lincoln. Trong nhiều năm, Rick đã làm việc vất vả, nhận các công việc xây dựng ở bất cứ nơi nào có thể. Ông tiết kiệm từng đồng để gây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho bản thân và con gái, Nicole Tree. Sự cống hiến của Rick cuối cùng cũng được đền đáp khi ông mua được một mảnh đất ở ngoại ô Bison. Sau đó, thay vì tiếp tục làm việc cho công ty của cha dượng, ông đã thành lập công ty riêng của mình, đặt tên là Tree Construction. Ông mua được một ngôi nhà kiểu nông trại với gara 2 ô tô tách biệt, một hồ bơi trên mặt đất và nhiều đất nông nghiệp để nuôi gà, cũng như các loài động vật khác. Việc sở hữu một doanh nghiệp đi kèm với nhiều chi phí phát sinh. Vì vậy, Rick quyết định cho thuê một phòng trong căn nhà của mình. Đó là lúc Ruth Constant bước vào cuộc đời ông. Bà chuyển đến sống cùng nhà Tree với hai đứa con nhỏ của mình là Justina, 3 tuổi, và Dylan Constant, 1 tuổi. Ban đầu, Ruth là người thuê nhà của Rick, nhưng không lâu sau đó, tình yêu đã nảy nở giữa họ. Ruth là một người phụ nữ ấm áp, bà có tính cách hướng ngoại và khiếu hài hước. Dường như Rick là người đàn ông hoàn hảo dành cho bà. Khi tình cảm của họ ngày càng bền chặt, Ruth phát hiện ra mình có thai. Năm 1997, họ kết hôn. Khi đó Rick 34 tuổi và Ruth 27 tuổi. Không lâu sau, họ chào đón hai người con chung là Tabitha và Austin. Trong số những đứa trẻ nhà Tree, Dylan có xuất hiện những biểu hiện bất thường. Theo lời kể của người thân, cậu bé rất hiếu động và thường xuyên quậy phá. Giáo viên của cậu cũng thường xuyên gửi về nhà các báo cáo về hành vi không có tính kỷ luật ở trường. Rick cùng Ruth đã rất cố gắng tìm cách giúp đỡ cậu bé. Khi họ đưa Dylan đi kiểm tra, cậu bé bị chẩn đoán mắc chứng rối loạn tăng động giảm chú ý. Mặc dù việc điều trị có giúp ích một chút, nhưng nó không tạo ra sự khác biệt đáng kể. Còn về Nicole, cô con gái riêng của Rick, lúc này Nicole đã tròn 18 tuổi và bắt đầu hẹn hò với Christopher Harris, hay còn gọi là Chris, một chàng trai địa phương 21 tuổi. Mối quan hệ của họ nhanh chóng trở nên nghiêm túc và kết thúc bằng một đám cưới. Sau khi kết hôn, cả hai chuyển đến sống cách nhà Rick chỉ 1 phút di chuyển. Không lâu sau, Nicole có thai. Sự ra đời của cháu gái Alyssa Harris khiến Ruth và Rick vô cùng hạnh phúc. Nicole cùng Chris thường xuyên đưa Alyssa đến nhà Ruth để bà chăm sóc em bé trong khi họ đi làm.
Và vào cuối tháng 7 năm 2009, Nicole và Chris đón đứa con thứ hai của họ. Đối với tất cả những người xung quanh, họ dường như là một gia đình hoàn hảo. Khi em bé tiếp theo chuẩn bị ra đời, cha dượng của Rick, cụ ông Percy và cháu trai Adam đã quyết định trải thảm mới cho nhà Nicole vào tháng 9 năm đó. Ngày hôm sau, Seton Landstrom, 10 tuổi, chạy đến nhà G để khoe chiếc xe đạp mới của mình. Nhưng khi đến hiên nhà, cậu bé sững sờ khi nhìn thấy những vệt đỏ loang lổ khắp hiên nhà và cánh cửa đang hé mở. Lo lắng và sợ hãi, cậu bé chạy đến nhà Nicole, nơi cụ ông Percy đang ở. Ngay khi nghe cậu bé kể lại sự việc, họ lập tức đến nhà Tree. Adam là người đầu tiên đến hiên nhà và nhìn thấy dấu vết máu đỏ, cũng như một con dao ở dưới chân cầu thang. Khi Adam bước vào cửa và bật đèn lên, anh đã chứng kiến một cảnh tượng ám ảnh đến hết đời. Rick nằm trên hành lang, úp mặt xuống vũng nước đỏ dày đặc. Adam không dám tiến thêm bước nào nữa. Anh quay người chạy ra chỗ cụ ông Percy và bảo ông ấy gọi 911. Mặc dù anh không biết phải nói gì với cảnh sát vì anh không tận mắt chứng kiến tất cả. Khi cảnh sát đến, họ bắt gặp một vũng màu đỏ khổng lồ, rộng khoảng 0,6 đến 0,9 mét. Khi họ tiến sâu vào trong nhà, họ thấy đầu của Rick bị vỡ nát hoàn toàn. Cơ thể ông trông như vừa trải qua một cuộc tấn công kinh hoàng. Cảnh tượng khủng khiếp khiến cảnh sát nghi ngờ rằng một khẩu súng ngắn đã được sử dụng. Khi họ đi xuống hành lang, họ nhận thấy các bức tường đều bị hư hại, giống như ai đó đã tác động rất mạnh vào chúng. Sau đó, họ tìm thấy nạn nhân thứ hai là Dylan, đang cuộn tròn trên sàn ngay bên ngoài phòng ngủ chính, chỉ mặc một chiếc quần đùi. Cơ thể cậu bé bị thương nặng và đầu cũng bị vỡ nát như Rick. Những vết dịch đỏ bắn tung tóe khắp nơi, thậm chí cả trên trần nhà, khiến các sĩ quan ngày càng cảm thấy bất an. Khi họ bước vào phòng ngủ chính, Ruth nằm trên sàn nhà trong chiếc váy ngủ. Một nửa hộp sọ của bà cũng bị vỡ, và một lần nữa những vệt đỏ bắn tung tóe khắp các bức tường. Và rồi, cảnh sát bước vào phòng tắm liền kề. Họ tìm thấy Austin, chỉ mặc đồ lót, nằm úp mặt trên sàn gạch đẫm máu. Rõ ràng là gia đình Tree đã không hề nhận thấy có điều gì lạ trước đó. Họ chắc hẳn đã bị tấn công bất ngờ khi đang chuẩn bị đi ngủ vào đêm hôm trước. Với những gì đã thấy, các sĩ quan bắt đầu di chuyển một cách thận trọng trong nhà, vì họ không chắc kẻ thủ ác đã thật sự rời đi hay chưa. Tiếp theo, đội cảnh sát đi xuống hành lang và tiến đến phòng của Justina. Cảnh tượng lúc này còn kinh khủng hơn nhiều so với những gì được tìm thấy lúc ban đầu. Những vũng nước đỏ loang lổ trên mọi bề mặt thấm vào giường của cô bé. Justina nằm sấp, đầu gục xuống mép giường, vương vãi vài phần bộ não bên dưới. Cô bé đã phải chịu đựng những vết thương tàn khốc nhất trong số các thành viên trong gia đình. Các viên cảnh sát rời khỏi phòng của Justina. Họ kiểm tra một căn phòng liền kề và những tưởng sẽ không thấy thêm nạn nhân nào nữa. Nhưng sau đó, họ phát hiện ra thứ gì đó trong tủ quần áo tối om. Ở đó, họ tìm thấy một bé gái 3 tuổi không còn sự sống đang nằm co ro trên sàn nhà. Xung quanh cô bé là vũng nước đỏ, với lớp da bị lột ra phía bên tai phải. Nó đã làm tan nát trái tim của những người có mặt tại hiện trường. Đột nhiên, một hạ sĩ nhận thấy có thứ gì đó động đậy. Hóa ra là một đứa bé. Một nhân viên y tế vội vã chạy đến bế Tabitha lên và chạy ra xe cấp cứu. Chiếc xe lao nhanh về phía bệnh viện gần nhất. Khi đến nơi, họ nhận thấy dấu hiệu sinh tồn của Tabitha rất đáng báo động. Ngay sau đó, chồng của Nicole, Chris, xuất hiện tại nhà Tree. Anh đã được thông báo tin từ nơi làm việc về vụ án kinh hoàng này. Khi anh đến, cảnh sát xác nhận sự thật đau lòng. Cả gia đình đã bị tấn công. Nhưng giữa tất cả sự hỗn loạn và bi kịch, vẫn còn một tia hy vọng. Cảnh sát nói với Chris rằng Tabitha đã sống sót một cách ngoạn mục. Tuy nhiên, kỳ lạ Chris lại cảm thấy lo lắng khi biết Tabitha còn sống. Không suy nghĩ gì thêm, Chris nhảy lên xe tải của mình và lái xe đến trung tâm chấn thương, nơi Tabitha được đưa đi cấp cứu. Sau khi tiếp tục khám xét hiện trường, các nhà điều tra tìm thấy một dấu tay dính vết đỏ trên bồn rửa mặt ở phòng tắm mà Austin bị ra tay. Ngoài ra còn có một dấu giày mới ở bên ngoài,
được cho là khớp với đôi giày tennis của hãng K-Swiss. Trước chứng cứ này, các sĩ quan đã rà soát khu phố xung quanh và theo dõi các tin báo. Một người hàng xóm cho biết đã nhìn thấy một chiếc xe bán tải màu bạc đi ngang qua vào khoảng thời gian xảy ra vụ án. Đặc biệt, nó có ống xả nhô lên từ thùng xe phía sau cabin. Ngoài manh mối này, cảnh sát không tìm thấy thêm điều gì khác. Bác sĩ John Ranston, một nhà nghiên cứu bệnh học pháp y, đã thực hiện các cuộc khám nghiệm vào ngày đêm hôm đó. Ông đã chụp từng cm trên cơ thể các nạn nhân. Thế nhưng các vết thương nhiều đến nỗi khó có thể thấy được hết. Chỉ có một điều rõ ràng là họ đã bị tấn công vô cùng tàn bạo và không phải bằng súng. Ban đầu, vụ thảm án được cho là do súng ngắn gây ra. Nhưng hóa ra, các thành viên của gia đình Tree đều bị tác động vật lý đến khi lìa đời. Họ đã phải chịu đựng sự tương tác cho đến khi không thể chống trả. Bắt đầu từ Richie, ông có 39 vết thương do va đập, 13 trong số đó là ở đầu. Vợ ông, bà Ruth, bị 28 vết thương khắp cơ thể, hộp sọ của bà bị vỡ vụn. Austin, cậu con trai 11 tuổi của họ, bị vỡ hộp sọ và bị tương tác ít nhất 21 lần. Các dấu hiệu cho thấy cậu bé đã bị đẩy vào các vật cứng và ai đó đã dẫm lên chân cậu. Dylan, 14 tuổi, có hơn 100 vết thương và bị tác động ít nhất 52 lần. Justina, 16 tuổi, có ít nhất 15 vết thương có thể nhận dạng và phần đỉnh hộp sọ của cô bé đã bị mất. Trong khi đó, Tabitha đang trong cuộc chiến giành giật sự sống. Các bác sĩ chẩn đoán cô bé bị đa chấn thương sọ não và phù não nghiêm trọng. Thật khó khăn cho cô bé vì không thể nói hoặc nhìn thấy vì khuôn mặt bị sưng phù. Nhưng vẫn còn một tia hy vọng nhỏ nhoi khi cô bé vẫn có thể cử động cánh tay, cho thấy cô bé vẫn còn chút sức lực. Để giúp cô bé phục hồi, các bác sĩ đã đưa ra quyết định khó khăn là loại bỏ một vài mảnh nhỏ trên hộp sọ của cô bé. Họ hy vọng điều này sẽ giảm bớt áp lực từ chỗ sưng và giúp não của cô bé lành lại đúng cách. Đó là một trường hợp khó khăn, nhưng đội ngũ y tế đã làm mọi thứ có thể để cứu cô bé. Nicole luôn ở bên cạnh Tabitha trong suốt quá trình phục hồi của cô bé tại bệnh viện. Khi đó, bầu không khí căng thẳng bao trùm các sĩ quan cảnh sát khi đứng canh gác phía sau giường bệnh của cô bé. Họ biết Tabitha là người duy nhất sống sót sau vụ việc kinh hoàng, và họ lo ngại rằng nghi phạm có thể cố gắng thủ tiêu cô bé. Điều này càng khiến các nhà chức trách phải theo dõi và bảo vệ nạn nhân sát sao hơn. Ngoài ra, Nicole đã cố gắng hết sức để giúp đỡ các nhà chức trách, chia sẻ tất cả những gì cô có thể biết. Mặt khác, Chris lại là nguồn động viên lớn cho Nicole trong khoảng thời gian vô cùng khó khăn này. Anh dành hàng giờ đồng hồ với cô, cố gắng an ủi và giúp đỡ cô vượt qua sự hỗn loạn xung quanh họ. Tuy nhiên, sự thật là mối quan hệ giữa Chris và Nicole không hề êm xuôi như vẫn tưởng. Họ đã gặp nhiều sóng gió trong thời gian bên nhau. Họ đã chia tay nhiều lần và sau đó cố gắng hàn gắn mọi thứ vào đầu năm 2009. Nhiều ngày trôi qua sau ngày định mệnh đó và cảnh sát dần rơi vào bế tắc. Mặc dù đã theo dõi mọi manh mối có thể, như chi tiết về chiếc xe khả nghi và dấu giày mới, họ vẫn chưa xác định được bất kỳ nghi phạm chính thức nào. Gia đình Tree không có kẻ thù nào nếu dựa trên lời khai của mọi người xung quanh. Trên thực tế, họ rất được yêu mến trong khu phố, được biết đến với sự hào phóng và tử tế. Nhiều hàng xóm có thể chứng thực cho bản chất tốt đẹp của họ, vẽ nên bức tranh về một gia đình vừa giàu có, vừa yêu thương nhau. Mặt khác, sau khi vụ việc kinh hoàng xảy ra, cảnh sát đã thực hiện các biện pháp phòng ngừa và khuyến khích mọi người trong khu phố bảo vệ nhà cửa và đề cao cảnh giác. Các biện pháp thiết thực vào ban đêm như khóa cửa, chú ý lịch trình của con cái và để ý đến hàng xóm đều được thực hiện nghiêm ngặt. Vào ngày 28 tháng 9 năm 2009, đám tang của gia đình Tree diễn ra trong đau thương. Nhưng giữa tất cả nỗi đau buồn, Tabitha vẫn đang chiến đấu giành lại cuộc sống của mình trong bệnh viện. Cư dân của khu phố vẫn phảng phất nỗi sợ hãi dai dẳng vì họ biết kẻ thù ác vẫn còn ở đâu đó ngoài kia. Không ai biết liệu hắn có tấn công gia đình nào khác nữa hay không. Ngay sau đó, một bước ngoặt của vụ án đã xuất hiện ngay tại bệnh viện mà Tabitha đang điều trị. Một sĩ quan, sau khi kết thúc ca trực canh gác Tabitha,
đã đi chung thang máy với Chris Harris. Chàng con rể có hiếu này vừa rời khỏi phòng bệnh của Tabitha. Vị sĩ quan tình cờ liếc xuống và nhận thấy đôi giày của Chris là đôi giày thể thao K-Swiss, với gai giày giống hệt dấu giày được tìm thấy bên ngoài hiện trường vụ án. Vị sĩ quan nhanh chóng thông báo cho các thám tử và Chris bị triệu tập để thẩm vấn ngay lập tức. Họ đã so sánh gai giày của anh ta với dấu giày được tìm thấy tại hiện trường, nhưng có một chút khác biệt. Đôi giày lớn hơn nửa cỡ. Tuy không khớp với bằng chứng đã có, các thám tử vẫn cảm thấy có điều gì đó không ổn. Vì vậy, họ không dừng lại mà âm thầm thu thập dấu vân tay của Chris. Sau đó, họ gửi chúng đến phòng thí nghiệm tội phạm để phân tích thêm. Để chứng minh sự vô tội của mình, anh trai của anh ta, Jason Harris, đã đứng ra bảo vệ em trai mình, cung cấp bằng chứng ngoại phạm và tuyên bố rằng họ đã ở cùng nhau toàn bộ thời gian xảy ra án mạng. Không chỉ vậy, Nicole còn tỏ ra vô cùng tức giận trước việc Chris bị điều tra và nghi ngờ. Cô đã lên trang MySpace của mình để bảo vệ anh ta, viết một bài đăng đầy cảm xúc, mặc dù đầy lỗi chính tả. Toàn bộ câu chuyện này thật lộn xộn và quá bất công. Không chỉ các con tôi mất đi 5 người thân trong gia đình, mà giờ đây cha của chúng còn bị gài bẫy và bắt đi. Điều này quá sức chịu đựng. Nicole tiếp tục đưa ra bằng chứng chắc chắn rằng cả 6 nạn nhân đã chiến đấu cho mạng sống của họ, và Chris thậm chí không có một vết xước nào trên người. Cô ấy chia sẻ thêm rằng anh ấy đã ở bên chúng tôi trong mọi việc, và giờ họ cũng đã bắt anh ấy đi. Nicole không phải là người duy nhất đứng lên bảo vệ Chris. Mẹ kế của anh ta, bà Debbie Harris, cũng lên tiếng với truyền thông, nói rằng gia đình họ tin vào sự vô tội của anh ta. Cha của Chris, ông S, đã khóc trong cuộc điện thoại với Chris từ nhà giam. Theo bà Debbie, Chris đã bị sốc trước vụ bắt giữ và lo sợ cho sự an toàn của gia đình mình. Anh ta còn nói với cha mình, con sợ vì con biết những kẻ sát nhân vẫn còn ngoài kia. Sau đó, Chris thề rằng anh ta không gây ra vụ án mạng kinh hoàng này. Khi cảnh sát bắt giữ Chris, họ đã kiểm tra toàn bộ mọi ngóc ngách trên người anh ta. Đúng là anh ta không có bất kỳ vết thương nào. Tuy nhiên, họ nhận thấy một vết phồng rộp lớn ở lòng bàn tay của anh ta. Trùng hợp thay, một chiếc xà beng sau đó đã được tìm thấy gần một con lạch cạnh nhà của Jason, nơi các nhà điều tra vẫn đang tìm kiếm manh mối. Vào ngày 2 tháng 10, khi thu giữ chiếc xe tải của Chris, các điều tra viên đã phát hiện ra nó thuộc về Jennifer Ernest, là bạn gái và là mẹ của những đứa con của Jason. Cả Jennifer và mẹ cô, bà Sarah Duncan, đều đã cung cấp bằng chứng ngoại phạm cho Chris và Jason vào đêm xảy ra vụ án. Nhưng thật đáng ngờ, khi cuộc điều tra thực sự được tiến hành, những bằng chứng ngoại phạm đó đã bị chứng minh là sai sự thật. Cảnh sát đã có thể bác bỏ bằng chứng ngoại phạm một phần vì dấu vân tay của Chris đã được tìm thấy tại hiện trường. Ngoài ra, một người phụ nữ tên là Lori Cole, nhân viên bảo vệ vũ trang, đã đứng ra làm chứng. Cô ấy tuyên bố rằng vào đêm xảy ra vụ án, khoảng 11 giờ 35 phút tối, Chris và anh trai Jason đã gõ cửa nhà cô ấy, hỏi xem cô có muốn tiệc tùng không. Lori nhớ lại rằng cô ấy đã nói với Chris là mình không hứng thú và cần ngủ để đi làm. Trong lúc đó, cô ấy vô tình thấy một chiếc xe bán tải Ford Ranger đậu bên ngoài, giống chiếc xe mà Chris và Jason đã đi trước đó. Mặc dù đã yêu cầu họ rời đi, nhưng thái độ của họ khiến cô cảm thấy bất an, vì có vẻ như họ đã tiệc tùng từ trước và không muốn kết thúc cuộc vui. Một người phụ nữ khác có tên là Christy Moore đã xuất hiện trong quá trình điều tra. Cô khai với các điều tra viên rằng cô và Chris từng là người yêu, nhưng mối quan hệ của họ lúc hợp lúc tan. Cô biết rằng Chris đã gọi cho cô vào tối Chủ nhật hôm đó, nhưng cô đang bận chăm sóc con cái nên không thể gặp anh ta. Christy nói rằng cô biết Chris liên hệ với cô chỉ để gạ gẫm cô lên giường. Thế nhưng, sáng ngày hôm sau, cô đồng ý gặp anh ta sau khi các con đi học. Chris đến nhà Christy ở Clinton, chỉ cách Bison 15 phút lái xe. Khoảng 12 giờ sau vụ án mạng, họ đã ngủ với nhau. Christy cho biết Chris cư xử hoàn toàn bình thường. Sau đó, Christy thậm chí còn chụp ảnh tự sướng của hai người trên giường. Trong ảnh, họ hôn nhau và trao nhau những ánh mắt tán tỉnh. Chris còn mỉm cười trong một số bức ảnh,
Christine nói với các nhà điều tra rằng anh ta không có vết thương hay dấu vết nào trên cơ thể và không có gì bất thường ở anh ta, ngoại trừ việc cô đã không gặp anh ta trong 2 tháng qua. Lý do cho sự vắng mặt đó có thể là do anh ta vừa có con với Nicole 2 tháng trước đó. Kể từ khi bị cáo buộc, Chris vẫn khẳng định mình vô tội, phủ nhận mọi liên quan đến vụ án. Khi bị đối chất với bằng chứng dấu vân tay, anh ta đã sử dụng quyền im lặng và thuê luật sư. Có vẻ như Chris bằng lòng để quá trình pháp lý diễn ra. Thế nhưng, mọi thứ đã thay đổi đột ngột khi áp lực bắt đầu đè nặng lên Jason. Ban đầu anh ta bị buộc tội cản trở công lý, nhưng sau đó, cáo buộc đối với Jason sớm được nâng cấp thành 5 tội danh gây án mạng cấp độ 1 và 1 tội danh cố ý gây mạnh. Những tội danh này giống như cáo buộc đối với Chris. Jason giờ phải đối mặt với khả năng tù chung thân, đã phải đưa ra lựa chọn giữa việc giữ im lặng và bảo vệ Chris hoặc nói ra sự thật để tự cứu lấy bản thân. Bản năng sinh tồn trỗi dậy và Jason bắt đầu khai báo. Theo Jason, đêm hôm đó của cả hai bắt đầu bằng bột trắng và rượu. Anh ta và Chris đã đi tiệc tùng thâu đêm, uống rượu và dùng chất cấm. Cuối cùng, họ quyết định cần có phụ nữ để tiếp tục cuộc vui. Đầu tiên, họ cố gắng liên lạc với một số bạn gái cũ, nhưng cả hai đều từ chối. Đáng lẽ đó nên là kết thúc của đêm hôm ấy. Nhưng dưới ảnh hưởng của chất cấm và ham muốn thể xác tăng cao của Chris, hai anh em tiếp tục tìm kiếm bạn tình. Điều này đã dẫn họ đến nhà của gia đình Tree. Jason kể lại rằng, đầu tiên họ đã cố gắng đến thăm Lori Coles, người bảo vệ an ninh có vũ trang sống gần đó. Jason đợi trong xe tải, trong khi Chris đến gõ cửa nhà Lori, nhưng cô ấy đã từ chối anh ta. Những gì xảy ra tiếp theo là lúc câu chuyện của Jason trở nên mâu thuẫn. Anh ta đã đưa ra 13 phiên bản khác nhau về các sự kiện. Nhưng có một điều không thay đổi, đó là anh ta khẳng định Chris đã ra tay với gia đình Tree. Jason cáo buộc rằng chính Chris là người nảy ra ý tưởng đến nhà Tree với ý định giở trò với Justina Tree, cô con gái 16 tuổi của gia đình và là em vợ anh ta. Chris đã tự thuyết phục bản thân rằng Justina có ý tán tỉnh anh ta từ trước. Phía cảnh sát có chứng minh đó là sự đồng thuận hay không vẫn chưa rõ ràng. Nhưng Jason nói rằng Chris tin rằng Justina thích anh ta. Sau đó Jason khai báo anh ta đã ở trong xe tải trong khi Chris đến gần ngôi nhà. Trong một số phiên bản của câu chuyện, Chris đã mang theo một cây xà beng. Trong những phiên bản khác, anh ta đến cửa mà không có nó. Trong một lời khai nữa, Richie, cha vợ của Chris, đã ra mở cửa. Và sau một cuộc trò chuyện ngắn, mọi thứ leo thang, dẫn đến việc Chris lấy cây xà beng từ xe tải. Jason nói rằng sau đó anh ta nghe thấy tiếng la hét và tiếng động mạnh phát ra từ bên trong ngôi nhà, khởi đầu kinh hoàng cho những gì sẽ biến thành một vụ thảm án tàn khốc. Jason nói rằng anh ta đã ở trong xe bán tải suốt thời gian đó, chỉ nghe thấy sự hỗn loạn bên trong ngôi nhà. Anh ta nghe thấy tiếng động lớn và tiếng la hét, thậm chí còn nhìn thấy Dylan nhảy ra khỏi cửa sổ từ phòng ngủ. Dylan chạy đến cửa trước, rồi lại quay trở lại vào trong. Điều tiếp theo Jason biết là Dylan lao ra khỏi nhà với nhiều vết đỏ trên cơ thể, còn Chris ở ngay phía sau cậu bé. Jason đã chứng kiến Chris tác động lên Dylan 5 hoặc 6 lần bằng xà beng trước khi quay trở vào nhà. Thật kỳ diệu, Dylan đã đứng dậy và lao vào nhà một lần nữa. Vài phút sau, Chris bước ra và nhảy lên xe bán tải. Khi họ lái xe xuống con đường đất, anh ta ném giày và xà beng ra khỏi cửa sổ, như thể đó chẳng có gì to tát. Điều quan trọng cần lưu ý là ngay trước một tuần vụ việc xảy ra, đã có một đơn khiếu nại về hành vi tấn công và cưỡng ép đối với Christopher Harris có liên quan đến Justina. Nhưng đơn khiếu nại này đã bị hủy bỏ. Jason cho rằng Chris đã có ý định đến nhà Tree vì động cơ ham muốn. Nhưng cuối cùng, điều đó đã không xảy ra. Các nhà điều tra lần theo con đường trong lời khai của Jason. Họ thực sự tìm thấy đôi giày K-Swiss và xà beng bị vứt xuống mương bên đường. Các xét nghiệm pháp y xác nhận rằng DNA được tìm thấy trên những vật dụng này trùng khớp với cả Chris và các nạn nhân của gia đình Tree. Vào ngày 31 tháng 5 năm 2013,
bên công tố đã khởi tố Christopher Harris phạm tội gây án mạng cho gia đình Tree. Phiên tòa tuyên án diễn ra vào ngày 19 tháng 7 năm 2013. Hung thủ nhận 5 án trùng thân liên tiếp. Ngoài ra, anh ta còn bị kết án 30 năm tù vì tội cố ý ra tay với Tabitha, 30 năm tù vì tội đột nhập và 20 năm tù vì tội cướp tài sản. Nhóm luật sư bào chữa của Christopher Harris đã cố gắng lập luận rằng anh ta đã bị Dylan bắt gặp trong lúc gây án và các hành động sau đó chỉ để tự vệ vì hoảng loạn. Tuy nhiên, lập luận này nhanh chóng bị bác bỏ. Năm 2013, ngay trước khi tuyên án, Christopher và nhóm pháp lý của anh ta đã tìm cách xét xử lại, nhưng yêu cầu của họ đã bị từ chối. Sau đó, vào năm 2019, họ đã đệ đơn kháng cáo lên Tòa Phúc thẩm Illinois, quận 4, nhưng cũng bị bác bỏ. Nếu bạn nghĩ rằng câu chuyện kết thúc ở đây thì chưa hẳn. Một người bạn tù cũ của Chris đã đứng ra, chia sẻ rằng Chris đã tâm sự với anh về những gì xảy ra trong đêm khủng khiếp đó. Người bạn tù này tiết lộ một câu chuyện thậm chí còn đen tối hơn những gì mà Jason đã chia sẻ. Theo anh ta, khi Chris đến nhà Tree, ông Rick đã ra mở cửa. Một cuộc tranh cãi nổ ra. Nó nhanh chóng leo thang khi Chris tác động trà vợ bằng xà beng. Bà Ruth nghe thấy tiếng ồn ào nên chạy đến xem có chuyện gì. Ngay khi bà bước vào phòng, Chris đã trút cơn thịnh nộ lên bà. Giữa lúc hỗn loạn, Dylan đã chộp lấy một con dao làm bếp để cố gắng bảo vệ mẹ mình. Nhưng Dylan không phải đối thủ ngang sức với Chris. Chính trong khoảnh khắc căng thẳng này, Jason đã nhìn thấy Dylan lao qua cửa sổ lần đầu tiên. Trong một diễn biến rùng rợn khác, người bạn tù nói rằng Chris không hề hối hận về hành động của mình. Trên thực tế, anh ta tuyên bố rằng điều hối tiếc duy nhất của anh ta là đã không thiêu rụi ngôi nhà vào đêm hôm đó. Chris cho rằng nếu anh ta làm vậy, sẽ không ai biết anh ta là kẻ gây ra sự việc này. Còn Nicole, với tất cả bằng chứng chống lại Chris, cô đã chuyển từ bảo vệ sang nguyền rủa anh ta. Ngoài ra, trong phiên tòa tuyên án, Tabitha cũng đã đưa ra một lời tâm sự đầy xúc động. Cô bé nói, cháu mới 7 tuổi và điều đó vẫn khiến trái tim cháu tàn nát. Cháu ước gì chú ta biến đi để anh trai, chị gái, mẹ và cha của cháu còn sống. Chú không được lén lút tấn công người khác như vậy. Chú phải nói lời xin lỗi. Chú có biết điều đó đã làm tan nát trái tim cháu đến mức nào không? Về phần Jason, anh ta bị kết án 10 năm tù vì bao che cho Chris, với thời gian đã thụ án được tính vào. Quyết định này gây ra tranh cãi. Nhiều người đặt câu hỏi liệu có công bằng cho một người đã làm ngơ trước những hành vi man dợ như vậy hay không. Đã có nhiều lần trong đêm đó, Jason có thể can thiệp để giúp đỡ. Anh ta nghe thấy Dylan kêu cứu, cầu xin anh ta can thiệp, nhưng anh ta đã không hành động. Tuy nhiên, phần nào đó, những lời khai của Jason đã giúp cảnh sát tìm lại công lý cho gia đình Tree. Sau phiên tòa, bạn gái của Jason, Jennifer, cùng mẹ cô phải đối mặt với án treo và tiền phạt vì tội che giấu bằng chứng. Trong khi đó, bé Tabitha được các cảnh sát bang bảo vệ trong thời gian nằm viện. Cô bé đã có một mối quan hệ đặc biệt với những viên cảnh sát mẫu mực. Họ bầu bạn với cô bé, đọc truyện và chơi trò chơi, dành cho cô bé tình yêu thương và sự chăm sóc mà cô bé cần. Họ thậm chí còn tổ chức tiệc sinh nhật cho cô bé. Mặc dù phải trải qua nhiều cuộc phẫu thuật, Tabitha vẫn phục hồi một cách đáng kinh ngạc. May mắn thay, những chấn thương ở đầu mà cô bé phải chịu đựng đã khiến cô bé quên đi phần nào những hình ảnh kinh hoàng đêm hôm đó. Tabitha đã có một thời gian sống trong trại trẻ mồ côi. Sau đó, cô bé trở về mái ấm của chị gái Nicole. Trước sự mất mát bi thảm này, khu phố vô cùng tiếc thương và dành riêng một sân chơi để tưởng nhớ Austin, Dylan và Justina. Vào năm 2014, chương trình When Murder Comes to Town được phát sóng với nội dung về vụ án gia đình Tree. Mặc dù đã phỏng vấn nhiều cư dân và cảnh sát liên quan, chương trình này lại dựa vào lời kể của bên bào chữa cho Chris. Đồng thời họ cho rằng Dylan là một cậu bé nhiều rắc rối và có khả năng có các hành vi hung bạo. Nhất là khi Dylan từng bị chẩn đoán là mắc chứng rối loạn tăng động giảm chú ý.
Cách miêu tả này đã gây ra sự phẫn nộ cho những người làm việc trực tiếp trong vụ án đó. Các sĩ quan đã viết một bức thư ngỏ đặt câu hỏi về tính chính xác của chương trình, đặc biệt là cách miêu tả cậu bé Dylan. Họ nhấn mạnh sự anh hùng của cậu bé, nói rằng cậu không chỉ là nạn nhân mà còn là một thiếu niên dũng cảm, đã cố gắng bảo vệ gia đình mình. Các bạn nghĩ sao về vụ án đầy bi kịch này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.